Chán thì thôi. Đúng rồi, chán thì thôi. Cứ chơi đi. Chơi cho chán thì thôi. Chơi đi không phải ấy. Phê làm chi? Chán à? Mày gì? Cái chơi mình ấy chị Huyền nữa. Lên đây đi, lên đây, xuống nước cạn lắm, càng xuống nước càng cạn á. Lên chỗ đây nhỏ là sâu nè. Đi lên đây đi. Giảm móc và rách chân rồi đấy. Đi lên đây, đi lên. Lên đây, lên chỗ đây nè. Cái mô. Cái cuối cùng cái mô này à? Nè.